Mời người Vĩnh Long lên sân khấu nè. Tới anh Lê Nam nè. Sáng mai ngày tôi trở lại Giang Nam, đường bụi cũng mịt mờ chân diện xưa, gói hành trang với chút niềm tâm sự. Trai rồi kỷ niệm cùng mù xa. Vậy tới bốn bữa ăn à, mình giữ hơi hát nó được. Dùng đất này để hai ta được trọn vẹn yêu nhau. Bảo Xuyên, Bảo Xuyên, ngủ điên hai ngủ điên, một giấc ngủ thần tiên trên trăm miền quá còn. Rồi đàn sáng ngày mai mình sẽ chia tay vĩnh viễn, người ở đâu sống kẻ tử thù. Mũi muốn yêu cầu sơn ca một điều gì nè, cứ nói. Mũi muốn mời sơn ca một tình rượu sau cùng. Nhưng ta không thích đốt rượu của người Mông Cổ. Sơn ca hãy quên đi mối thù dũng tật. Ngày xưa ta biết nhau lần đầu cũng một tình rủ nơi quán nhỏ bên đường. Nay xin ruột ruột mời sơn ca chúng tổng biệt. Rồi sau đó hận thù nhăn nèo hai chúng ta rồi vĩnh viễn chia xa. Thề xin hẹn lại kiếp lại xin. Tình nghĩa đậm đà
tình đã mất mát hôm nay. Em không hề quan tâm cho hoàn cảnh trái nhà. Làm giang dở ly tan, thank you.
Dũng mấy anh Quỳnh. Hai uống ngựa đi chung tâm biển nghe nắng cay chàng ngập lòng mình. Không có nên uống mà rượu một sáu cái thêm năm cậu vậy. Hãy uống đi, uống đi hồ môi người con gái tôi yêu. Và hãy tuốt kiếm đi hồi bao xin quân chúa. Các chiến sĩ đâu? Khoan, chậm lại chờ ta giây phút nữa. Dù ân tình cũng tiếng một lần thôi. Tiếng ta từ còn gian dòng đâu đây. Lời tâm sự ngày nào như mới đó. Sơn ca hồ mùi dính băng bây giờ mình thấy
gấp nát đi xin. Bảo xuyên nơi trong tận cùng sâu thẳm của tâm hồn ta vẫn tha thiết yêu nhau. Nhưng thôi em hãy gượng sầu quay lấp niềm đau khi phải cúi đầu tuân theo. Thọ tội trước chiều cao, anh có trở lại Giang Nam cuối mùa thu lá rụng, xin hãy mang theo hình ảnh của đêm này. Một bếp lửa hồng bập bùng cháy giờ, một ngôi chùa quang quấy cô yêu, kỷ niệm cuối cùng của chúng mình còn sót lại từ hôm nay và mãi mãi đến sau này. Hay quá, hay quá. Cảm ơn anh Chúc Minh Thi Zalo của em nha. Cảm ơn cả nhà yêu cô Vũ cho hai anh em ạ.